Tôi sống với vợ ở Mỹ đã gần 5 năm. Hai vợ chồng làm việc rất vất vả. Tôi làm hai công việc, còn cô ấy làm trong tiệm nail. Tôi luôn nghĩ mình là người đàn ông may mắn vì cưới được một người phụ nữ biết lo cho gia đình. Nhưng cách đây 3 tháng, tôi phát hiện một chuyện khiến tôi gần như không ngủ được suốt nhiều đêm. Mỗi tháng vợ tôi đều gửi tiền về Việt Nam. Ban đầu tôi nghĩ cô ấy gửi cho bố mẹ, nhưng sau này tôi mới biết người nhận tiền không phải là bố mẹ của cô ấy. Và điều khiến tôi đau nhất là người đó tôi hoàn toàn không quen biết. Hôm nay tôi muốn kể lại một câu chuyện mà một khán giả đã gửi cho kênh. Tôi đã đọc đi đọc lại lá thư đó vài lần vì thực sự có những chi tiết khiến tôi phải suy nghĩ rất lâu. Người gửi thư xin được giấu tên. Trong câu chuyện này tôi tạm gọi anh ấy là Khoa. Khoa năm nay 38 tuổi, anh sang Mỹ gần 9 năm trước. Những năm đầu ở Mỹ, cuộc sống của Khoa cũng giống rất nhiều người Việt khác. Làm việc, tiết kiệm và cố gắng ổn định cuộc sống. Ban ngày anh làm kỹ thuật viên sửa máy lạnh cho một công ty nhỏ. Buổi tối anh chạy thêm vài giờ giao hàng để kiếm thêm thu nhập. Anh từng viết trong thư một câu rất thật. Ở Mỹ nếu không chăm chỉ thì rất khó sống. Nhưng nếu chăm chỉ quá, đôi khi lại không còn thời gian để sống. Khoa sống khá giản dị, không hút thuốc, không rượu chè. Cuối tuần nếu rảnh, anh đi chợ Việt hoặc gọi điện về cho gia đình ở Việt Nam. Bạn bè của Khoa cũng không nhiều. Và có lẽ chính vì vậy, khi anh gặp Vân, anh cảm thấy mình rất may mắn. Vân là người Việt sang Mỹ theo diện bảo lãnh. Cô làm trong một tiệm nail ở San Jose. Hai người quen nhau khá tình cờ. Một buổi tối, Khoa đi ăn ở một quán phở nhỏ của người Việt. Vân lúc đó đang ngồi ở bàn bên cạnh cùng vài người bạn. Không có chuyện gì đặc biệt xảy ra hôm đó. Chỉ là khi đứng lên trả tiền, Khoa vô tình làm rơi điện thoại. Vân là người nhặt lên và gọi anh lại. Một chuyện rất nhỏ thôi, nhưng đôi khi những câu chuyện lớn lại bắt đầu từ những khoảnh khắc rất bình thường như vậy. Sau lần gặp đó, hai người có thêm vài lần nói chuyện. Ban đầu chỉ là những cuộc trò chuyện ngắn, hỏi thăm công việc, hỏi thăm cuộc sống. Khoa kể rằng anh khá ấn tượng với Vân vì cô nói chuyện rất nhẹ nhàng, không quá ồn ào, không vô trương. Vân cũng từng nói với anh một câu mà khiến cho Khoa nhớ rất lâu. Cô nói: "Em sang Mỹ không phải để tìm cuộc sống xa hoa, em chỉ muốn một gia đình bình yên." Và có lẽ chính câu nói đó khiến cho Khoa cảm thấy mình đã gặp đúng người. Hai người bắt đầu gặp nhau thường xuyên hơn. Vân làm nail nên thường tan ca khá muộn. Khoa nhiều lần lái xe qua tiệm để chở cô về. Đôi khi họ chỉ ghé một quán ăn nhỏ, ăn khuya và nói chuyện. Những câu chuyện rất đơn giản về công việc, gia đình ở Việt Nam, những khó khăn khi sống ở nước ngoài. Khoa nói rằng anh thích cách Vân nói về gia đình. Cô luôn nhắc đến bố mẹ với sự kính trọng. Luôn nói rằng cô muốn sau này nếu có điều kiện sẽ giúp gia đình sống tốt hơn. Với Khoa, đó là dấu hiệu của một người phụ nữ có trách nhiệm. Khoảng 6 tháng sau khi quen nhau, Khoa bắt đầu nghĩ đến chuyện nghiêm túc. Anh không phải thuộc tiếp người lãng mạn, nhưng anh là người rõ ràng. Một buổi tối, sau khi ăn tối xong, Khoa nói với Vân: "Anh không phải là người giàu có, nhưng nếu em muốn, anh muốn chúng ta thử xây dựng một gia đình." Vân không trả lời ngay. Cô im lặng khá lâu. Rồi cô nói một câu rất nhẹ: "Nếu mình cưới nhau, anh có sẵn sàng cùng em lo cho gia đình của em không?" Khoa nghĩ câu hỏi đó rất bình thường. Văn hóa của người Việt giúp đỡ gia đình là điều rất tự nhiên. Vì vậy Khoa trả lời ngay: "Nếu trong khả năng của anh thì anh sẵn sàng." Vân chỉ gật đầu. Và có lẽ từ khoảnh khắc đó, cuộc đời của Khoa bắt đầu bước sang một hướng khác. Đám cưới của họ không lớn, chỉ có vài người bạn thân và một số họ hàng. Họ thuê một nhà hàng nhỏ của người Việt để làm tiệc. Không quá sang trọng, nhưng rất ấm cúng. Khoa viết rằng ngày hôm đó anh cảm thấy mình rất hạnh phúc. Không phải vì buổi tiệc, mà vì lần đầu tiên sau nhiều năm sống ở Mỹ, anh cảm thấy mình không còn cô đơn nữa. Những tháng đầu sau khi cưới khá bình yên. Hai vợ chồng thuê một căn apartment nhỏ, không quá rộng nhưng đủ cho hai người. Mỗi sáng Khoa đi làm từ rất sớm, Vân đi làm nail. Buổi tối họ ăn cơm cùng nhau. Cuộc sống giản dị nhưng Khoa cảm thấy rất hài lòng. Anh từng viết: "Tôi không cần cuộc sống giàu có, chỉ cần mỗi ngày về nhà có người chờ mình là đủ." Nhưng sau khoảng 1 năm, Khoa bắt đầu nhận ra một vài điều hơi lạ. Không phải là những chuyện lớn, chỉ là những chi tiết nhỏ. Ví dụ như Vân rất kín đáo về chuyện tiền bạc. Lương của cô bao nhiêu, Khoa cũng không rõ. Cô thường nói rằng mình phải gửi tiền về Việt Nam. Khoa không hỏi nhiều.
Anh nghĩ đó là trách nhiệm của cô với gia đình. Thỉnh thoảng Vân cũng có nhờ Khoa chuyển tiền giúp. Số tiền lúc đó không lớn, vài trăm đô, có khi 1.000. Khoa không suy nghĩ nhiều. Nhưng có một điều Khoa bắt đầu để ý. Vân luôn tự mình đi chuyển tiền. Cô rất ít khi nói rõ người gửi là ai. Khoa có hỏi vài lần, Vân chỉ trả lời ngắn gọn: gia đình em đang cần. Khoa tin tưởng, vì với anh, giúp đỡ gia đình là điều rất bình thường. Anh thậm chí còn nghĩ rằng Vân là người có trách nhiệm. Thời gian trôi qua, 2 năm, rồi 3 năm. Cuộc sống của họ nhìn bên ngoài vẫn khá ổn. Nhưng Khoa bắt đầu làm việc nhiều hơn, không phải vì anh muốn, mà vì chi phí trong nhà ngày càng tăng. Tiền nhà, tiền xe, tiền bảo hiểm và cả những khoản tiền mà Vân nói phải gửi về Việt Nam. Có một đêm Khoa về nhà khá muộn. Anh vừa kết thúc ca giao hàng. Vân lúc đó đã ngủ. Trên bàn vẫn còn laptop của cô. Khoa chỉ định dùng máy để kiểm tra email công việc. Nhưng chính đêm đó, anh vô tình nhìn thấy một thứ khiến mọi chuyện bắt đầu thay đổi. Trên màn hình là một file Excel, danh sách chuyển tiền. Những con số khiến Khoa sững người. Anh ngồi yên trước màn hình rất lâu. Và đó cũng là lần đầu tiên trong nhiều năm, Khoa bắt đầu tự hỏi một câu rất đơn giản. Tiền của họ thực sự đang đi đâu? Khoa nói rằng đêm đó anh ngồi trước màn hình rất lâu. Không phải vì anh không hiểu bản Excel đó. Ngược lại, chính vì anh hiểu quá rõ nên mới không biết phải suy nghĩ gì. Trong bản có một danh sách rất đơn giản: ngày chuyển tiền, số tiền và tên người nhận. Thoạt nhìn thì không có gì đặc biệt. Nhưng khi Khoa bắt đầu kéo chuột xuống, anh nhận ra một điều. Danh sách đó không phải chỉ vài lần chuyển tiền. Nó kéo dài suốt hơn 2 năm. Mỗi tháng đều có ít nhất một lần chuyển tiền. Có tháng 2 lần, có tháng 3 lần. Khoa bắt đầu cộng thử các con số. 500 đô, 800 đô, 1.200 đô. Rồi có những khoản lớn hơn, 2.000 đô, 3.000 đô. Tổng số tiền hiện lên ở cuối bảng khiến anh cảm thấy hơi khó thở. 38.000 đô. Khoa nhớ rất rõ khoảnh khắc đó. Anh ngồi im, nhìn con số đó vài phút. Không phải vì 38.000 đô là con số quá lớn ở Mỹ, nhưng với cuộc sống của hai vợ chồng anh, đó là một khoản tiền rất lớn. Khoa viết rằng, lúc đó anh cố gắng tìm một lời giải thích hợp lý. Có thể gia đình Vân thực sự đang gặp khó khăn. Có thể bố mẹ cô bệnh. Có thể có chuyện gì đó nghiêm trọng mà anh chưa biết. Anh tự trấn an mình như vậy. Nhưng rồi anh lại nhìn cột cuối cùng trong bảng. Tên người nhận tiền. Tất cả giao dịch đều gửi cho cùng một người. Một cái tên rất ngắn: Tuấn. Khoa đọc lại vài lần. Tuấn. Không phải họ của bố vợ, cũng không phải tên của mẹ vợ, cũng không phải tên của anh em trong gia đình Vân mà anh từng nghe nhắc đến. Chỉ là một cái tên mà Khoa hoàn toàn không quen biết. Khoa nói rằng lúc đó trong đầu của anh có rất nhiều suy nghĩ. Có thể đó là họ hàng xa, có thể là người quen trong gia đình. Nhưng nếu như vậy, tại sao Vân chưa từng nhắc đến? Khoa đóng laptop lại. Anh không muốn suy nghĩ quá nhiều vào lúc đó, vì một phần trong anh vẫn tin rằng sẽ có một lời giải thích đơn giản. Sáng hôm sau, khi ăn sáng, Khoa quyết định hỏi Vân. Anh không hỏi trực tiếp, chỉ hỏi rất nhẹ. Dạo này gia đình em ở Việt Nam thế nào? Vân đang uống cà phê. Cô trả lời khá bình thường. Cũng ổn. Khoa hỏi tiếp. Bố mẹ em có còn khó khăn không? Vân gật đầu. Cũng còn, nên em vẫn phải gửi tiền về. Khoa nhìn vợ vài giây, rồi anh hỏi thêm một câu nữa. Em gửi cho ai vậy? Vân trả lời rất nhanh. Gửi cho gia đình em. Câu trả lời đó không sai. Nhưng Khoa cảm thấy có điều gì đó không thực sự rõ ràng. Tối hôm đó Khoa suy nghĩ rất nhiều. Anh không muốn nghi ngờ vợ, vì trong suốt những năm tháng sống cùng nhau, Vân chưa từng làm điều gì khiến anh phải lo lắng. Cô không đi chơi đêm, không tiêu xài hoang phí. Thậm chí có thể nói là Vân là người khá tiết kiệm. Vì vậy Khoa quyết định bỏ qua chuyện đó, ít nhất là tạm thời. Nhưng đôi khi, có những câu hỏi một khi đã xuất hiện thì rất khó biến mất. Trong những tuần sau đó, Khoa bắt đầu để ý nhiều hơn. Anh nhận ra một điều. Vân vẫn tiếp tục gửi tiền. Có tháng một lần, có tháng 2 lần. Số tiền không nhỏ, nhưng điều khiến cho Khoa băn khoăn nhất là cách Vân chuyển tiền. Cô luôn tự đi một mình. Cô không bao giờ nhờ Khoa đi cùng. Cô cũng không bao giờ nói rõ
gửi cho ai. Một buổi tối, Khoa quyết định hỏi lại. Lần này anh hỏi thẳng hơn. Gia đình em còn cần nhiều tiền như vậy sao? Vân hơi ngạc nhiên. Cô nhìn anh vài giây rồi nói. Gia đình ai cũng có lúc khó khăn mà anh. Khoa gật đầu. Anh không hỏi thêm, nhưng trong lòng anh bắt đầu cảm thấy có gì đó sai sai. Khoảng 2 tuần sau, một chuyện nhỏ xảy ra. Nhưng chính chuyện đó đã khiến Khoa bắt đầu đi tìm câu trả lời thật sự. Hôm đó Khoa đang ở chỗ làm. Trong lúc nghỉ trưa, anh chợt nhớ ra hôm nay là sinh nhật của bố vợ. Anh nghĩ mình nên gọi điện chúc mừng. Khoa lấy điện thoại ra và gọi về Việt Nam. Bố vợ bắt máy, hai người nói chuyện khá vui vẻ. Khoa hỏi thăm sức khỏe, hỏi thăm cuộc sống, rồi Khoa nói một câu rất bình thường. Bà giữ gìn sức khỏe nha. Vân gửi tiền về hoài chắc ba má cũng đỡ vất vả hơn. Ở đầu dây bên kia, bố vợ im lặng vài giây. Rồi ông nói một câu mà khiến cho Khoa chết lặng. Vân gửi tiền về hả? Ba má đâu có nhận tiền của nó. Khoa tưởng rằng mình nghe lầm. Anh hỏi lại. Ba nói sao? Bố vợ lặp lại. Từ lúc nó qua Mỹ tới giờ, ba má chưa từng nhận tiền của Vân. Khoảnh khắc đó, Khoa cảm thấy mọi thứ trong đầu mình bỗng nhiên trống rỗng. Khoa nói rằng khi bố vợ nói câu đó, anh không biết phải phản ứng như thế nào. Anh nghĩ có thể ông hiểu lầm, hoặc có thể là Vân gửi tiền cho mẹ. Vì vậy Khoa hỏi thêm. Ba, Vân không gửi tiền cho ba má thật sao? Ở đầu dây bên kia, bố vợ trả lời rất bình thản. Không con, từ ngày nó qua Mỹ, ba má chưa từng nhận tiền. Khoa im lặng vài giây, rồi anh hỏi tiếp. Vậy gia đình mình dạo này có khó khăn gì không? Bố vợ cười nhẹ. Không con, ba má vẫn ổn. Con và Vân lo cho cuộc sống bên đó là được rồi. Cuộc nói chuyện sau đó vẫn diễn ra bình thường. Hai người nói thêm vài câu rồi chào nhau. Nhưng Khoa nói rằng khi cúp máy, tay anh vẫn còn hơi run. Trên đường quay lại làm việc, trong đầu Khoa chỉ có một câu hỏi. Nếu Vân không gửi tiền cho bố mẹ, vậy số tiền đó đang đi đâu? Anh nhớ lại bảng Excel trên laptop. Tên người nhận tiền Tuấn, một cái tên mà anh chưa từng nghe. Tối hôm đó Khoa về nhà sớm hơn bình thường. Vân đang nấu ăn trong bếp. Mùi canh chua quen thuộc khiến căn nhà nhỏ trở nên rất ấm cúng. Nếu là trước đây, có lẽ Khoa sẽ cảm thấy rất bình yên. Nhưng hôm đó, mọi thứ trong mắt anh bỗng trở nên khác. Anh nhìn vợ vài giây rồi nói. Anh vừa gọi điện cho ba của em. Vân quay lại. Ba em khỏe không? Khoa gật đầu. Ổn. Anh ngừng một chút rồi nói tiếp. Ba nói gia đình mình vẫn ổn, không có khó khăn gì. Vân hơi khựng lại, nhưng chỉ trong một giây, rồi cô quay lại tiếp tục nấu ăn. Vậy là tốt. Khoa nhìn vợ, anh hỏi một câu rất chậm. Bà cũng nói, từ trước tới giờ, ba chưa từng nhận tiền của em. Căn bếp im lặng, chỉ còn tiếng nước sôi trong nồi. Vân không quay lại. Cô đứng yên vài giây, rồi nói nhỏ. Em chưa gửi cho ba má. Khoa hỏi tiếp. Vậy em gửi cho ai? Vân không trả lời ngay. Cô tắt bếp, rồi quay lại nhìn Khoa. Ánh mắt của cô lúc đó không giống những lần trước. Không phải lo lắng, cũng không phải hốt hoảng, chỉ là rất mệt mỏi. Khoa nói rằng anh chưa từng thấy vợ mình im lặng lâu như vậy. Hai người đứng trong bếp, không ai nói gì. Cuối cùng Khoa hỏi lại. Người tên Tuấn là ai? Lần này Vân thật sự bất ngờ. Cô nhìn Khoa. Anh xem laptop của em. Khoa gật đầu. Anh không cố ý, nhưng anh thấy bản chuyển tiền. Vân thở dài. Cô kéo ghế ngồi xuống. Một lúc sau cô nói rất nhỏ. Tuấn là người yêu cũ của em. Khoa nói rằng khoảnh khắc đó trong đầu của anh bỗng nhiên trở nên rất yên tĩnh. Không phải vì anh không hiểu, mà vì anh không biết phải hiểu câu chuyện đó như thế nào. Khoa hỏi một câu rất bình tĩnh. Em vẫn còn liên lạc với anh ta? Vân gật đầu. Thỉnh thoảng. Khoa hỏi tiếp. Và em gửi tiền cho anh ta? Vân nhìn xuống bàn. Anh ấy đang gặp khó khăn. Khoa ngồi xuống đối diện với vợ. Anh hỏi. Khó khăn như thế nào? Vân nói. Anh ấy đang cố gắng làm ăn nhưng chưa ổn định. Khoa không nói gì. Anh chỉ nhìn vợ. Một lúc sau anh hỏi tiếp.
Em gửi tiền cho anh ta bao lâu rồi? Vân trả lời. Khoảng 2 năm. 2 năm? Khoa lặp lại con số đó trong đầu. 2 năm? Đó là gần như toàn bộ thời gian họ sống với nhau sau ngày cưới. Khoa nói rằng anh không tức giận ngay lúc đó. Điều anh cảm thấy là sự khó hiểu. Anh hỏi Vân. Em giúp anh ta, vậy còn cuộc sống của chúng ta thì sao? Vân trả lời rất chậm. Em chỉ muốn giúp anh ấy một thời gian thôi. Khoa hỏi. Bao lâu? Vân không trả lời. Cô chỉ nói. Cho đến khi anh ấy ổn định. Khoa nhìn vợ, rồi anh hỏi một câu mà sau này anh nói rằng đó là câu hỏi khiến anh suy nghĩ nhiều nhất. Còn anh thì sao? Anh có phải là người cần em lo không? Căn phòng lại rơi vào im lặng. Khoa nói rằng chính khoảnh khắc đó anh bắt đầu nhận ra một điều. Có những bí mật trong hôn nhân không phải được tạo ra trong một ngày. Chúng được tạo ra từ rất nhiều sự im lặng nhỏ. Và đôi khi, đến khi sự thật xuất hiện thì mọi thứ đã đi quá xa. Sau khi nghe Vân nói Tuấn là người yêu cũ, anh không biết nên phản ứng như thế nào. Nếu đó chỉ là một người quen, có lẽ câu chuyện đã đơn giản. Nhưng khi nghe hai chữ người yêu cũ, trong lòng Khoa bỗng xuất hiện rất nhiều câu hỏi. Anh nhìn vợ, rồi hỏi. Em và anh ta có còn tình cảm không? Vân lắc đầu. Không. Khoa hỏi tiếp. Vậy tại sao em phải giúp anh ta? Vân không trả lời ngay. Cô im lặng nhìn xuống bàn. Một lúc rất lâu sau cô mới nói. Trước khi em sang Mỹ, em đã hứa với anh ấy một chuyện. Khoa hơi nhíu mày. Hứa chuyện gì? Vân hít một hơi rồi nói rất chậm. Em hứa nếu em qua Mỹ được, em sẽ giúp anh ấy có vốn làm ăn. Khoa nghe xong không nói gì. Anh chỉ nhìn vợ. Trong đầu anh bắt đầu ghép lại những mảnh ghép rời rạc. 2 năm, 38.000 đô, người tên Tuấn. Khoa hỏi một câu rất đơn giản. Vậy em giúp anh ta bao lâu rồi? Vân trả lời. Khoảng 2 năm. Khoa cười nhẹ, không phải vì buồn cười mà vì anh vừa nhận ra một điều. 2 năm đó cũng chính là thời gian họ sống với nhau sau khi cưới. Khoa hỏi tiếp. Anh ta biết em đã kết hôn chưa? Vân gật đầu. Biết. Khoa hỏi. Anh ta có biết em gửi tiền cho anh ta không? Vân trả lời. Có. Khoa im lặng. Anh dựa lưng vào ghế. Một cảm giác rất lạ bắt đầu xuất hiện trong lòng anh. Không phải là ghen, mà là một sự mệt mỏi rất sâu. Khoa hỏi thêm một câu. Tuấn dùng tiền đó để làm gì? Vân nói. Anh ấy đang mở một cửa hàng nhỏ. Khoa gật đầu. Rồi anh hỏi tiếp. Cửa hàng đó có phải của em không? Vân nhìn anh. Không. Vậy em có cổ phần không? Không. Khoa nhìn vợ vài giây. Rồi anh hỏi câu tiếp theo. Vậy tại sao em phải làm như vậy? Vân trả lời rất khẽ. Vì em đã hứa. Khoa nói rằng câu trả lời đó khiến anh suy nghĩ rất lâu. Anh hiểu lời hứa là điều quan trọng, nhưng anh không hiểu một điều. Tại sao lời hứa với người cũ lại quan trọng hơn cuộc sống hiện tại của họ? Khoa hỏi thêm một câu nữa. Em định giúp anh ta đến khi nào? Vân nói. Cho đến khi anh ấy ổn định. Khoa hỏi lại. Ổn định nghĩa là bao lâu? Vân im lặng. Cô không trả lời. Khoa nhìn quanh căn nhà nhỏ của họ. Căn ở Bạch Minh mà họ đã sống nhiều năm. Chiếc sofa cũ, chiếc bàn ăn nhỏ và chiếc xe mà họ vẫn còn đang trả góp. Anh chợt nghĩ đến những buổi tối chạy giao hàng, những ngày làm việc 12 tiếng, những lần anh từ chối mua một món đồ mà mình thích chỉ vì muốn tiết kiệm tiền. Rồi anh nhớ đến con số trong bảng Excel, 38.000 đô. Khoa quay lại nhìn vợ, anh hỏi một câu rất bình tĩnh. Trong 2 năm qua, em gửi cho anh ta bao nhiêu tiền? Vân không trả lời, nhưng Khoa đã biết câu trả lời. Một lúc sau Khoa nói một câu rất nhẹ. Anh không giận vì em giúp người khác. Anh ngừng lại một chút, rồi nói tiếp. Anh chỉ đau vì người mà em giúp không phải là chồng của em. Căn phòng im lặng, không ai nói thêm điều gì. Khoa biết rằng đó là giây phút mà anh bắt đầu hiểu một điều. Có những cuộc hôn nhân không tan vỡ vì những chuyện lớn.
Chúng tan vỡ vì những điều mà cả hai người chưa bao giờ thực sự nói ra. Phần 5. Sau câu nói đó, không khí trong căn phòng trở nên rất nặng nề. Khoa nói rằng anh chưa từng thấy căn nhà của mình yên tĩnh đến như vậy. Trước đây mỗi khi hai người cãi nhau, ít nhất vẫn có người nói. Nhưng lần này cả hai đều im lặng. Một lúc sau Vân mới lên tiếng. Cô nói rất nhỏ. Em không nghĩ anh sẽ biết. Khoa nhìn vợ. Anh hỏi lại. Vậy em nghĩ em sẽ giấu chuyện này bao lâu? Vân không trả lời. Khoa nói rằng có những bí mật trong hôn nhân không phải vì người ta muốn lừa dối, mà vì họ không đủ can đảm để nói thật. Khoa đứng dậy đi ra ban công. Đêm ở Cali khá yên tĩnh, đường phố bên dưới vẫn còn vài chiếc xe chạy qua. Anh đứng đó rất lâu, trong đầu anh nhớ lại rất nhiều thứ. Ngày hai người gặp nhau, ngày cưới, những bữa ăn tối giản dị, những lần họ nói về tương lai, tất cả đều rất thật. Nhưng lúc này, Khoa không biết phần nào là thật nhất. Một lúc sau, Vân bước ra. Cô đứng bên cạnh anh. Hai người nhìn ra con đường phía trước. Không ai nói gì. Rồi Khoa hỏi một câu. Tuấn bây giờ thế nào? Vân trả lời. Cửa hàng của anh ấy đang bắt đầu có khách. Khoa gật đầu. Anh nói tiếp. Vậy có lẽ anh ấy sắp ổn định rồi. Vân không nói gì. Khoa quay sang nhìn vợ. Rồi anh hỏi một câu cuối cùng. Trong 2 năm qua, em có bao giờ nghĩ đến việc nói cho anh biết chuyện này hay không? Vân im lặng rất lâu. Cuối cùng cô nói. Em sợ anh không hiểu. Khoa cười nhẹ, một nụ cười rất buồn. Anh nói. Có thể anh sẽ không hiểu. Anh ngừng một chút rồi nói tiếp. Nhưng ít nhất anh sẽ biết mình đang sống trong một cuộc hôn nhân như thế nào. Khoa nói rằng điều khiến anh đau nhất không phải là số tiền, cũng không phải là người đàn ông tên Tuấn, mà là việc suốt 2 năm qua anh luôn tin rằng hai vợ chồng đang cùng nhau xây dựng cuộc sống. Trong khi thực tế, một phần cuộc sống của vợ anh luôn hướng về một người khác. Hai người đứng im rất lâu, rồi Khoa nói một câu cuối. Anh không thể quyết định ngay bây giờ. Anh nhìn vợ. Nhưng anh nghĩ chúng ta cần nói chuyện thật sự. Vân gật đầu. Nhưng cả hai đều biết cuộc nói chuyện đó sẽ không hề dễ dàng. Khoa kết thúc câu chuyện của mình bằng một câu hỏi. Một câu hỏi mà có lẽ rất nhiều người từng ở trong hoàn cảnh tương tự cũng từng tự hỏi. Anh viết. Nếu bạn là tôi, bạn sẽ làm gì? Tha thứ hay rời đi? Và có lẽ câu hỏi đó không có một câu trả lời đúng cho tất cả mọi người. Bởi vì trong hôn nhân, đôi khi điều khó nhất không phải là yêu một người, mà là hiểu được trái tim của người đang đứng cạnh mình. Còn bạn, nếu bạn là Khoa, bạn sẽ chọn điều gì? Cảm ơn bạn đã ở lại. Chào bạn.